Trong suốt 8 thập kỷ, thế giới đã chứng kiến một trong những cuộc chạy đua công nghệ khốc liệt nhất, sự tiến hóa của máy bay tiêm kích. Từ những chiếc máy bay mong manh bằng gỗ và vải, chỉ có động cơ cánh quạt chậm chạp cùng một khẩu súng máy duy nhất, chúng đã biến đổi thành những cỗ máy hủy diệt siêu việt, có thể bay nhanh hơn âm thanh, tàng hình trước radar và thậm chí sử dụng trí tuệ nhân tạo. Điều gì đã khiến các quốc gia lao vào cuộc rượt đuổi công nghệ chết chóc trên bầu trời? Vì sao mỗi thế hệ chiến đấu cơ lại trở thành biểu tượng cho một thời kỳ, rồi nhanh chóng bị thay thế bởi thế hệ mới mạnh mẽ hơn? Hãy cùng tôi khám phá hành trình kéo dài 80 năm, từ những chiếc tiêm kích đầu tiên cho tới các chiến đấu cơ hiện đại, để hiểu vì sao bầu trời luôn là chiến trường khốc liệt nhất của nhân loại. Khi nhắc đến lịch sử máy bay tiêm kích, chúng ta thường nghĩ ngay đến những chiến đấu cơ siêu hiện đại với khả năng tàng hình, tốc độ vượt âm thanh và vũ khí chính xác cao. Nhưng hành trình ấy lại khởi đầu từ những chiếc máy bay rất thô sơ, làm bằng gỗ và vải, gắn động cơ cánh quạt yếu ớt và chỉ trang bị một khẩu súng máy. Vào thời kỳ chiến tranh thế giới thứ nhất, các quốc gia lần đầu tiên đưa máy bay và khinh khí cầu vào chiến trường với mục đích trinh sát. Chính nhu cầu đó đã thúc đẩy sự ra đời của máy bay tiêm kích. Ở Anh, người ta còn gọi chúng là máy bay do thám, trong khi ở Pháp, Ý, Đức và Bồ Đào Nha, thuật ngữ tương ứng có nghĩa là kẻ săn mồi. Đặc biệt trong tiếng Nga, tiêm kích mang nghĩa là người hủy diệt, gợi ra sức mạnh và tính chất khốc liệt của chiến tranh trên không. Những chiếc máy bay đầu tiên thường có 2 chỗ ngồi, phi công vừa phải điều khiển, vừa phối hợp cùng xạ thủ ngồi phía sau để khai hỏa súng máy. Với khung gỗ, vải và động cơ công suất thấp, tốc độ của chúng rất hạn chế, dễ bị hư hỏng khi trúng đạn. Dù vậy, đó vẫn là bước khởi đầu của một kỷ nguyên mới, lần đầu tiên con người mang chiến tranh lên bầu trời. Ban đầu, tiêm kích chỉ thực hiện các nhiệm vụ nhỏ như ngăn chặn khinh khí cầu đối phương, phá rối trinh sát hay tấn công hỗ trợ bộ binh. Nhưng sự khốc liệt của cuộc chiến đã nhanh chóng biến chúng thành vũ khí then chốt, buộc các nhà thiết kế không ngừng cải tiến. Trong giai đoạn giữa hai cuộc đại chiến, tốc độ phát triển tiêm kích chậm lại. Tuy nhiên, sự chậm chạp ấy lại là nền tảng cho một cuộc cách mạng kỹ thuật, thay thế thiết kế 2 tầng cánh bằng máy bay 1 tầng cánh duy nhất. Khi khung gỗ và vải dần nhường chỗ cho khung thép liền khối hoặc bán liền khối, máy bay trở nên cứng cáp và an toàn hơn. Đặc biệt, đến cuối thập niên 30, những mẫu máy bay thể thao dân sự được trang bị động cơ mạnh mẽ và kiểu dáng khí động học tối ưu đã mở đường cho các thiết kế quân sự hiện đại hơn. Chính các thử nghiệm trong lĩnh vực thể thao đã tạo cảm hứng cho sự ra đời của tiêm kích trong chiến tranh thế giới thứ hai. Đỉnh cao tiếp theo đến trong giai đoạn từ năm 1942 đến năm 1950, khi động cơ phản lực lần đầu tiên được ứng dụng. Đây là bước ngoặt lịch sử, chấm dứt kỷ nguyên máy bay cánh quạt. Mẫu máy bay phản lực đầu tiên là Messerschmitt Me 262 của Đức Quốc xã, bay thử vào năm 1942. Nhờ động cơ phản lực, máy bay tiêm kích thế hệ đầu tiên có thể đạt tốc độ cận âm, tức gần 1230 km/h. So với máy bay cánh quạt trước đó, đây thực sự là một bước nhảy vọt. Tuy nhiên, công nghệ phản lực buổi đầu còn nhiều hạn chế. Động cơ chưa ổn định, dễ hỏng, vòng đời ngắn, khả năng tăng tốc yếu và khó điều khiển ở nhiều giải tốc độ. Dù Đức đã sản xuất hơn 1.000 chiếc Me 262, chúng không đủ để xoay chuyển cục diện Thế chiến thứ hai. Dẫu vậy, những phát minh trên Me 262 như ghế phóng thoát hiểm, phanh gió, radar bám mục tiêu, hay thậm chí các mẫu tên lửa đối không sơ khai đã đặt nền móng cho toàn bộ sự phát triển sau này. Sau Thế chiến, hai siêu cường Liên Xô và Hoa Kỳ nhanh chóng tận dụng công nghệ phản lực để tạo nên những tiêm kích huyền thoại mới. Trên bầu trời Triều Tiên giai đoạn 1950 đến 1953, MiG-15 của Liên Xô và F-86 SABRE của Mỹ đã đối đầu trong những trận không chiến phản lực đầu tiên của thế giới. Kết quả cho thấy máy bay cánh quạt hoàn toàn không còn chỗ đứng, nhưng lại bầu trời cho phản lực. Tuy nhiên, thế hệ phản lực đầu tiên vẫn tồn tại nhiều nhược điểm. Động cơ yếu, gia tốc kém, khả năng thay đổi công suất chậm. Chính những vấn đề này buộc các kỹ sư phải tiếp tục cải tiến. Nhờ sự phát triển mạnh mẽ của khoa học kỹ thuật trong thập niên 50, thế hệ tiêm kích thứ hai ra đời, mở ra một trường mới. Đặc điểm nổi bật nhất của thế hệ thứ hai chính là khả năng vượt qua bức tường âm thanh. Tốc độ giờ đây đã vượt trên 1240 km/h. Đồng thời, các radar nhỏ gọn được tích hợp trực tiếp vào máy bay, giúp phi công phát hiện và bám bắt mục tiêu từ xa mà không phải phụ thuộc vào trạm điều khiển dưới mặt đất. Vũ khí chủ đạo chuyển từ pháo sang tên lửa không đối không. Các mẫu tên lửa nổi bật thời đó gồm AIM-9 Sidewinder của Mỹ và K-13 Vimpel của Liên Xô. Tuy vẫn còn đơn giản và chưa ổn định, nhưng chúng đã mở ra kỷ nguyên chiến đấu ngoài tầm nhìn. Thế hệ thứ hai còn chia làm hai hướng phát triển, tiêm kích đánh chặn và tiêm kích bom. Dòng đánh chặn như MiG-21F của Liên Xô hay Lightning của Anh được thiết kế để phản ứng nhanh, cất cánh trong thời gian ngắn, đối phó với oanh tạc cơ mang vũ khí hạt nhân. Trong khi đó, dòng tiêm kích bom như F-105 Thunder Chief của Mỹ hay Su-7B của Liên Xô lại chuyên tấn công mặt đất với tốc độ cao, có thể chiến đấu độc lập mà không cần lực lượng hộ tống lớn.
Có thể nói, từ chiến tranh thế giới thứ nhất đến cuối thập niên 50, hành trình phát triển tiêm kích đã biến đổi hoàn toàn, từ những cỗ máy bằng gỗ, bay chậm chạp, đến những chiến đấu cơ phản lực siêu âm. Đây là quãng thời gian đặt nền móng vững chắc cho mọi thế hệ tiêm kích sau này, khẳng định rằng bầu trời đã trở thành chiến trường sống còn, nơi mỗi cải tiến công nghệ đều có thể quyết định thắng bại. Khi bước sang thập niên 60, các cường quốc quân sự tiếp tục cuộc chạy đua không gian và công nghệ, trong đó máy bay tiêm kích đóng vai trò then chốt. Thế hệ thứ hai đã đưa con người vượt qua bức tường âm thanh, nhưng nó vẫn bộc lộ nhiều hạn chế về khả năng cơ động và hiệu quả tác chiến thực tế. Chính từ những kinh nghiệm rút ra trong chiến tranh Triều Tiên và hàng loạt xung đột khu vực, thế hệ tiêm kích thứ ba đã ra đời với ưu tiên hàng đầu là tăng cường khả năng cơ động và mở rộng vai trò chiến đấu. Một thực tế rõ ràng là, dù radar và tên lửa đã phát triển, phần lớn các cuộc không chiến trong thập niên 60 vẫn diễn ra ở cự ly gần. Phi công phải đối đầu trực diện, nơi kỹ năng và sự linh hoạt của máy bay đóng vai trò quyết định. Những trận đánh tại chiến tranh Việt Nam cho thấy, nếu chỉ dựa vào tên lửa, tiêm kích dễ bị thất thế. Vì vậy, pháo hàng không, từng bị loại bỏ, đã được lắp trở lại. F-4 Phantom 2 của Mỹ là một minh chứng điển hình, ban đầu chỉ trang bị tên lửa, nhưng sau đó phải bổ sung pháo vì nhu cầu thực tế. Tương tự, MiG-21 của Liên Xô cũng quay lại với pháo như một vũ khí không thể thiếu. Một điểm mới mẻ nổi bật ở thế hệ thứ ba chính là thiết kế cánh cụp cánh xòe. Đây là sáng kiến cho phép đôi cánh thay đổi góc quét tùy tình huống. Khi cất cánh hoặc hạ cánh, cánh mở rộng tối đa để tạo lực nâng. Khi vào không chiến, chúng có thể cụp lại để giảm lực cản, tăng tốc độ và giúp phi công cơ động tốt hơn. Các mẫu tiêu biểu như MiG-23 hay Su-17 của Liên Xô đã chứng minh hiệu quả rõ rệt. Không chỉ giúp máy bay linh hoạt, thiết kế này còn tối ưu việc sử dụng nhiên liệu, cho phép bay xa và lâu hơn, yếu tố cực kỳ quan trọng trong chiến tranh hiện đại. Cùng với cải tiến khí động học, công nghệ điện tử cũng bắt đầu phát huy vai trò. Các hệ thống analog thay thế dần đồng hồ cơ học, cho phép phi công có nhiều dữ liệu chính xác hơn khi tác chiến. Đây cũng là thời kỳ xuất hiện bom dẫn đường bằng laser, một bước tiến khổng lồ trong khả năng tấn công mặt đất. Bên cạnh đó, tiêm kích có thể bay bám địa hình ở độ cao thấp, khiến radar đối phương khó phát hiện. Điều này biến chúng thành công cụ chiến lược không chỉ trên không mà cả trong nhiệm vụ tấn công mặt đất chính xác. Bước sang thập niên 70, thế hệ tiêm kích thứ tư ra đời, mở ra kỷ nguyên hoàn toàn mới. Trong bối cảnh chiến tranh lạnh căng thẳng, yêu cầu đặt ra không chỉ là nhanh hơn, mạnh hơn, mà còn phải đa năng và thông minh hơn. Điểm đột phá lớn nhất chính là hệ thống điều khiển điện tử Fly-by-wire, đọc theo tiếng Việt là Fly-by-wire. Trước đây, máy bay phải dựa vào hệ thống cơ khí để điều khiển, khiến thiết kế bị giới hạn bởi yêu cầu ổn định. Nhưng với Fly-by-wire, phi công có thể kiểm soát một chiếc máy bay có tính ổn định thấp, đổi lại là khả năng cơ động vượt trội, có thể thực hiện những động tác nhào lộn và tránh né mà thế hệ trước không thể. Ở Mỹ, hai mẫu F-15 Eagle và F-16 Fighting Falcon đã trở thành biểu tượng. F-15 được thiết kế như một tiêm kích chiếm ưu thế trên không, có thể tiêu diệt mục tiêu từ khoảng cách xa nhờ radar mạnh mẽ và vũ khí đa dạng. Trong khi đó, F-16 nổi bật với tính đa nhiệm, vừa có thể khâu chiến, vừa tấn công mặt đất hiệu quả. Cả hai mẫu này vẫn còn phục vụ đến ngày nay, chứng minh độ bền bỉ và sức mạnh của thiết kế. Liên Xô không hề kém cạnh. Họ cho ra đời Su-27 và MiG-29, hai cỗ máy được mệnh danh là ác mộng trên bầu trời. Su-27 sở hữu khả năng kiểm soát không phận ở tầm xa, với tầm bay lớn và cơ động cực cao. MiG-29 lại nhỏ gọn, nhanh nhẹn, thích hợp cho các trận không chiến tầm gần. Chính sự kết hợp này đã tạo nên một lực lượng không quân Liên Xô đáng gờm, sẵn sàng đối đầu trực tiếp với phương Tây. Ở châu Âu, các quốc gia như Pháp, Anh, Đức và Thụy Điển cũng khẳng định vị thế. Những mẫu Rafale của Pháp, Mirage 2000, Tornado hay JAS-39 Gripen của Thụy Điển đều mang đặc trưng đa năng, nhỏ gọn và hiệu quả. Điều này cho thấy cuộc chơi không còn giới hạn trong tay Mỹ và Liên Xô, mà đã trở thành một cuộc đua toàn cầu. Một công nghệ đặc biệt trong thế hệ thứ tư chính là kính ngắm tích hợp trên mũ phi công. Nhờ thiết bị này, họ có thể khóa mục tiêu chỉ bằng cách nhìn vào nó, ngay cả khi mũi máy bay đang hướng đi nơi khác. Khi kết hợp với tên lửa tầm gần có khả năng bắn theo góc lệch lớn, phi công có thể hạ gục đối thủ trong những tình huống khó lường. Đây là bước tiến khiến không chiến trở nên nguy hiểm và khốc liệt hơn rất nhiều. Cuối thập niên 80, máy tính kỹ thuật số bắt đầu thay thế hệ thống analog. Nhờ đó, máy bay không chỉ dễ điều khiển hơn mà còn tích hợp được hàng loạt vũ khí và thiết bị điện tử hiện đại. Radar tiên tiến, hệ thống liên kết dữ liệu, cùng khả năng triển khai nhiều loại vũ khí đã biến thế hệ thứ tư thành một cỗ máy chiến tranh toàn diện. Bầu trời giờ đây không chỉ là nơi phi công so tài kỹ năng, mà còn là chiến trường điện tử, nơi công nghệ quyết định thắng bại. Nhìn lại từ thập niên 60 đến 90, có thể thấy sự tiến hóa rõ rệt. Nếu thế hệ thứ ba khôi phục vai trò cơ động và pháo hàng không,
thì thế hệ thứ tư đã đưa tiêm kích lên một tầm cao mới, nơi điện tử, máy tính và thiết kế khí động học kết hợp chặt chẽ. Đây chính là nền tảng để bước sang thế hệ 4 rưỡi và 5, những cỗ máy tối tân mà thế giới ngày nay vẫn đang sử dụng. Sau khi thế hệ thứ tư định hình với những chiến đấu cơ huyền thoại, thế giới không dừng lại mà tiếp tục bước vào giai đoạn chuyển tiếp quan trọng. Đây là lúc khái niệm thế hệ 4 rưỡi hay còn gọi là 4+4++ xuất hiện. Nguyên nhân là bởi các máy bay thế hệ 4 đã đạt đến giới hạn về thiết kế khí động học, trong khi công nghệ điện tử và vũ khí vẫn còn rất nhiều tiềm năng để khai thác. Các nhà sản xuất lựa chọn không tạo ra một thế hệ hoàn toàn mới, mà cải tiến sâu rộng trên nền tảng cũ để kéo dài tuổi thọ chiến đấu cơ. Điểm khác biệt lớn nhất ở giai đoạn này chính là sự đột phá của hệ thống radar mảng pha quét điện tử chủ động. Công nghệ này cho phép máy bay theo dõi nhiều mục tiêu cùng lúc, phân loại mối đe dọa và dẫn đường cho vũ khí với độ chính xác cực cao. Không chỉ vậy, radar mới còn có khả năng chống nhiễu, giúp phi công duy trì ưu thế ngay cả trong môi trường tác chiến điện tử khốc liệt. Bên cạnh radar, các máy bay thế hệ 4 rưỡi còn được trang bị hệ thống liên kết dữ liệu băng thông lớn, cho phép chia sẻ thông tin chiến trường với đồng minh trong thời gian thực. Điều này biến không chiến thành một cuộc chơi tập thể, nơi mỗi phi công không còn đơn độc, mà là một mắt xích trong mạng lưới rộng lớn. Mỹ là quốc gia tiên phong với những mẫu nổi bật như F-15E Strike Eagle, F-16EF và FA-18EF Super Hornet. Đây là các biến thể nâng cấp từ những khung thân cũ, nhưng được tích hợp công nghệ hiện đại, khiến sức mạnh chiến đấu tăng lên vượt bậc. Chúng có thể triển khai nhiều loại vũ khí mới, bao gồm cả bom dẫn đường thông minh và tên lửa thế hệ mới, đồng thời duy trì khả năng tác chiến đa nhiệm. Với Mỹ, thế hệ 4 rưỡi đóng vai trò như cầu nối, duy trì ưu thế trên không trong khi chờ đợi sự xuất hiện của thế hệ thứ 5. Trong khi đó, Liên Xô rồi sau này là Nga cũng có những bước đi riêng. Họ tập trung phát triển các biến thể nâng cấp của Su-30, Su-35 và MiG-31, tất cả đều mang tính năng vượt trội so với thế hệ cũ. Đặc biệt, động cơ đẩy VECTO 3 chiều đã được áp dụng, cho phép máy bay cơ động ở mức gần như không tưởng, có thể thực hiện những động tác gấp khúc mà radar đối phương khó theo dõi. Công nghệ này khiến Su-30 và Su-35 trở thành nỗi ám ảnh trong nhiều cuộc diễn tập quốc tế. Bước sang những năm 2000, thế giới chính thức chứng kiến sự xuất hiện của tiêm kích thế hệ thứ 5, một cột mốc mang tính cách mạng trong lịch sử hàng không quân sự. Đây là thế hệ đầu tiên kết hợp đồng thời 4 yếu tố: tàng hình, siêu cơ động, điện tử tiên tiến và khả năng đa nhiệm toàn diện. Mẫu máy bay tiêu biểu nhất chính là F-22 Raptor của Mỹ, được đưa vào biên chế năm 2005. Cho đến nay, đây vẫn là tiêm kích thế hệ 5 duy nhất thực sự đạt trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Điểm nổi bật đầu tiên của thế hệ 5 là khả năng tàng hình toàn diện. Thiết kế khí động học, lớp phủ đặc biệt và cấu trúc khung thân giúp chúng gần như vô hình trước radar đối phương. Đây là ưu thế mang tính quyết định, bởi trong chiến tranh hiện đại, ai phát hiện đối phương trước sẽ có cơ hội chiến thắng cao hơn. Cùng với đó, hệ thống radar và cảm biến trên máy bay thế hệ 5 cũng vô cùng tinh vi, không chỉ phát hiện mục tiêu ở khoảng cách xa mà còn có thể chia sẻ dữ liệu tức thì cho các đơn vị khác. Thứ hai, động cơ phản lực VECTO đẩy đa hướng mang lại khả năng cơ động chưa từng có. F-22 hay Su-57 của Nga đều có thể thực hiện những động tác như bay chậm ở góc tấn lớn, nhào lộn bất ngờ để thoát khỏi tên lửa truy đuổi. Trong không chiến tầm gần, yếu tố này giúp phi công giành lợi thế quyết định. Thứ ba, hệ thống điều khiển hiện đại đã thay đổi hoàn toàn cách phi công vận hành máy bay. Các dữ liệu chiến đấu được hiển thị trực tiếp trên kính trước mặt, tích hợp thông tin từ nhiều nguồn. Trí tuệ nhân tạo bước đầu được ứng dụng để lọc bỏ dữ liệu thừa, giúp phi công tập trung vào hành động quan trọng. Thậm chí, hệ thống còn có khả năng tự can thiệp nếu phi công thao tác sai, giảm thiểu rủi ro tai nạn. Ngoài ra, thế hệ 5 còn có một tính năng đặc biệt, radar hỏa lực vòng tròn. Điều này đồng nghĩa máy bay có thể theo dõi và khai hỏa cả ở phía sau, tạo ra khả năng tác chiến 360 độ toàn diện. Đây là điều chưa từng xuất hiện ở các thế hệ trước. Bên cạnh F-22 Raptor, Mỹ còn phát triển F-35 Lightning II, mẫu tiêm kích tàng hình đa năng có khả năng phục vụ trong không quân, hải quân và thủy quân lục chiến. Liên Xô và sau này là Nga có Su-57, trong khi châu Âu tung ra Typhoon Eurofighter. Trung Quốc cũng nhanh chóng tham gia với J-20, cho thấy cuộc đua giành ưu thế trên không chưa bao giờ hạ nhiệt. Nhìn lại, thế hệ 4 rưỡi đã là một giai đoạn chuyển tiếp quan trọng, nhưng chính thế hệ 5 mới thực sự thay đổi luật chơi. Các quốc gia không chỉ tìm cách chế tạo máy bay nhanh hơn hay mạnh hơn, mà tập trung vào việc khiến chúng trở nên khó phát hiện, thông minh và toàn diện hơn. Trong kỷ nguyên hiện đại, chiến đấu cơ thế hệ 5 không chỉ là phương tiện tác chiến, mà còn là biểu tượng cho sức mạnh công nghệ và vị thế quốc gia. Có thể nói, từ thập niên 90 đến nay, bầu trời đã trở thành nơi thể hiện đỉnh cao trí tuệ của nhân loại. Và dù thế hệ 5 vẫn đang tiếp tục được hoàn thiện, nó đã mở ra kỷ nguyên mới, nơi mà sự kết hợp giữa con người, công nghệ điện tử và trí tuệ nhân tạo sẽ quyết định cục diện các cuộc chiến trong tương lai.
Sau 8 thập kỷ phát triển, từ những chiếc máy bay gỗ thô sơ của chiến tranh thế giới thứ nhất cho đến những chiến đấu cơ tàng hình hiện đại ngày nay, hành trình của tiêm kích là minh chứng rõ ràng nhất cho tốc độ phát triển của khoa học và công nghệ quân sự. Mỗi thế hệ không chỉ mang đến cải tiến về tốc độ hay hỏa lực, mà còn phản ánh sự thay đổi trong tư duy chiến lược và cách con người đối diện với những thách thức của chiến tranh. Nếu ở giai đoạn đầu, tiêm kích chỉ đóng vai trò cản trở khinh khí cầu hay ngăn chặn trinh sát, thì sau này chúng đã trở thành lực lượng chủ lực quyết định ưu thế trên không. Thế hệ thứ nhất đánh dấu kỷ nguyên phản lực, thế hệ thứ hai mở ra thời kỳ siêu âm, thế hệ thứ ba chứng minh tầm quan trọng của khả năng cơ động, trong khi thế hệ thứ tư biến tiêm kích thành cỗ máy đa nhiệm với hệ thống điện tử phức tạp. Đến thế hệ 4 rưỡi, công nghệ radar, mảng pha và vũ khí thông minh đã biến không chiến thành một trận đấu điện tử toàn diện. Và rồi, thế hệ thứ 5 chính là bước nhảy vọt với khả năng tàng hình, siêu cơ động và sự hỗ trợ của trí tuệ nhân tạo. Những trận không chiến trong lịch sử, từ bầu trời Triều Tiên, chiến tranh Việt Nam cho đến các cuộc xung đột khu vực, đều cho thấy vai trò sống còn của tiêm kích. Chúng không chỉ là vũ khí, mà còn là biểu tượng của sức mạnh quốc gia, là tấm khiên che chở bầu trời và là mũi giáo tấn công vào đối phương. Mỗi quốc gia đều hiểu rằng, ai làm chủ được công nghệ tiêm kích, người đó sẽ nắm trong tay lợi thế to lớn trên bàn cờ chiến lược. Ngày nay, khi nhìn lại, chúng ta có thể thấy sự tiến hóa này không hề chậm lại. Các cường quốc đang bước vào cuộc chạy đua thế hệ 6, nơi trí tuệ nhân tạo sẽ kiểm soát đàn máy bay không người lái, nơi phi công chỉ còn đóng vai trò chỉ huy, và nơi những giới hạn sinh học của con người sẽ được khắc phục nhờ công nghệ. Tương lai ấy có thể đến ngay trong thập niên 30 sắp tới, và chắc chắn sẽ thay đổi toàn bộ diện mạo chiến tranh hiện đại. Hành trình 80 năm qua của tiêm kích không chỉ là câu chuyện về những chiếc máy bay, đó còn là câu chuyện về tham vọng, về nỗi sợ hãi, về quyết tâm sinh tồn của các quốc gia. Mỗi thế hệ máy bay ra đời đều mang theo khát vọng chinh phục bầu trời, và cũng để lại dấu ấn sâu đậm trong lịch sử quân sự thế giới. Nếu bạn quan tâm đến những câu chuyện lịch sử quân sự, những bước ngoặt công nghệ và những bí mật chưa từng được kể về vũ khí và chiến tranh, hãy đồng hành cùng chúng tôi. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Chính sự ủng hộ của bạn sẽ là động lực để chúng tôi tiếp tục mang đến những phân tích sâu sắc, những câu chuyện hấp dẫn và những góc nhìn độc đáo về thế giới quân sự. Hãy để lại ý kiến của bạn phía dưới phần bình luận. Bạn nghĩ gì về sự xuất hiện của tiêm kích thế hệ 6? Liệu nó có thực sự cần thiết, hay chỉ là một bước tiến vượt quá nhu cầu thực tế? Chúng tôi mong được nghe quan điểm từ bạn và cùng nhau bàn luận. Đây là lúc chúng ta nhìn lại lịch sử để hiểu hiện tại, và từ đó dự đoán tương lai. Bầu trời vẫn sẽ là chiến trường khốc liệt nhất, và những chiếc tiêm kích vẫn sẽ tiếp tục là biểu tượng bất diệt của sức mạnh và tham vọng con người.